Rồi tiếp tục mình học video tiếp theo ha. Video số 26 là calculating total So in this acos. video, I want to quickly show you guys how to calculate total Acos. Now, Video này bạn sẽ hướng dẫn mình cách tính tổng acos như thế nào ha. Total acos. this is a thing that not a lot of people do, and I don't know why they don't do this, but it's very important to look at total ACOS, not just the campaign manager ACOS. So as you can see here, for the month of September, it says that my total ACO, my campaign manager ACOS is 67.56. But this is not true because this PPC didn't just bring me like all of my PPC sales. It also brought me a ton of organic sales. So here's how you would do this. You go into campaign man. Rồi ở đây bạn nói ha, thông thường rất là nhiều seller không có quan tâm về cái cách tính total acos này, bạn cũng không biết tại sao, nhưng mà đối với bạn thì cái phần tính total acos này nó khá là quan trọng. Ví dụ đây là bạn mở cái chiến dịch của bạn ra ha, trong cái bảng này thì ở đây là cái data này nó chạy từ ngày mùng 1 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9 ha. Thì ở trong này bạn show cho mình thấy là cái tỷ lệ acos là tới chiếm 67,56%. À, thì bạn nói là cái tỷ lệ ACOS này nó không có phản ánh chính xác lắm về cái chiến dịch của bạn, tại vì bạn nói là trong cái phần sale của bạn này này, nó không chỉ là cái phần PPC mà nó có luôn tính luôn cả cái phần organic sale á, cho nên là cái phần organic sale nó không có nên được tính vào cái phần này ha. Thì bây giờ cách để xem bạn sẽ làm như thế nào. Manager. Click here the date range. Set your date range. So here I have it set to from September 1st to September 30th. Đây bạn kiểm tra lại cái phần date range ha, cái ngày chạy từ mùng 1 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9 ha. And I'm gonna record the spend. Rồi bạn sẽ lưu lại cái tổng chi tiêu quảng cáo này vào một cái file Excel ha để tính ha. So the spend here is 5121.45. So let me jump in here. 5121.45. Let's just make sure that that's right. Như vậy là tổng chi tiêu quảng cáo là tới 5.121 đô ha. Yeah, 5121.45. Let me correct that. 5121.45. Okay. So now total revenue. Let's go back here and I'll show you guys how to get total revenue. Rồi bạn sẽ bày với mình cách lấy cái phần total revenue ha, tổng doanh thu bạn sẽ lấy từ đâu nè. So you're gonna go into reports, business reports, and this is what's gonna pop open. Now for dates, select the start date, the same range that you selected for your Amazon PPC. Well, for like in Campaign Manager over here. So it should be this same range. Ở đây mình lưu ý ha, là lúc mà chọn cái tường cái ngày tháng là cũng phải giống như cái ngày tháng mà mình chọn trong phần spend ha, để cho nó thống nhất với nhau. Tức là mình sẽ chọn cái phần tổng doanh thu của mình từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9 đồng nhất với To be nhau. exactly the same. So I put the start date, put the end date. My total sales are 33,057 and 15 cents. So 33057.15. Ở đây tổng doanh thu là tới 30 mấy ngàn đô ha, 33.000 đô 33057.15. tháng. All right. Now quickly, all I'm gonna do is do PPC spend divided by total sales, and this Thì ở đây bạn sẽ tính ra cái total cost là bằng tổng tổng chi tiêu quảng cáo chia tổng doanh thu ha, là ra 15%. is my actual ACOS. It's 15%. So Campaign Manager showed that my ACOS is 67.56%, but in reality, I spent 5,124.21.45 on this in this brand, and I made $33,057.15 in sales. And as a result, my total ACOS, which is how much I spent in relative to my entire sales, is 15%. So if my profit margin Như vậy là ở đây cái cách tính cái total cost này nó không có đồng nhất giữa giữa trong cái phần trang trang chủ của anh ha, so với lại là cách tính của ảnh. Trong cái trang chính của anh là nó hiển thị ta tới 65%, trong khi cách tính của anh nó chỉ ra 15% thôi. let's say is 35%, then that's going to be equals 35 minus 15. So I'm left with 20% profit. So if my profit margin, let's say is 35%, then that's going to be equals 35 minus 15. So I'm left with 20% profit. So Rồi ở đây ảnh ảnh
Ảnh chia sẻ ha, tức là cái lợi nhuận biên của ảnh á, lợi nhuận biên của ảnh là 35%. Lợi nhuận biên tức là lợi nhuận mà chưa trừ đi chi phí quảng cáo ha, chưa trừ đi chi phí PPC chẳng hạn. Thì đây lợi nhuận biên là 35%, thì ảnh sẽ lấy 35% trừ cho 15% cho tổng chi tiêu quảng cáo này, thì nó sẽ ra 20%, tức là lợi nhuận net net profit ha. Là gì ta? Lợi nhuận quên rồi, net profit rồi. Equals total revenue times 20%. That Rồi ở đây cái phần 20% lợi nhuận này nó sẽ tương đương với lại là 6.611 đô ha. Anh lấy 20% nhân cho cái tổng doanh thu ha. Nó sẽ ra lợi nhuận là 6.000 mấy đô. that's how much my profit would be at the end of the month, and that's how you guys should calculate it. It's basically, you need to figure out what your break even is, or rather what your like profit margin before marketing is. Thì mình nên tính theo cách này ha. Tức là mình phải biết là cái tỷ lệ hòa vốn của mình là bao nhiêu, tức là cái phần profit margin đó, lợi nhuận biên của mình là bao nhiêu phần trăm. Ví dụ bạn này bạn nói lợi nhuận biên của bạn là 35% này, để mà bạn biết là sau khi bạn trừ cái phần chi phí quảng cáo chẳng hạn thì nó sẽ ra cái lãi của bạn thực tế là bao nhiêu ha, lãi còn lại sau khi trừ quảng cáo là bao nhiêu tiền. And what your profit margin after marketing is, and then obviously it's not 35, it's more like 50% before marketing. So 50% before marketing, so this should be Bạn nhớ lại là cái lợi nhuận biên của bạn là tới 50% lận chứ không phải là 35% ha, 50% lận. Từ đây bạn sẽ lấy 50% lợi nhuận biên ha, trừ đi 15% chi phí total cost này, thì nó sẽ ra là lãi mà bạn bỏ vào túi là 35%, nhân với số tiền thì nó sẽ ra là mười mấy ngàn đô, chứ không phải là 6.000 đô nữa. 35. Yeah, that's more of a realistic figure. So it was 50% before marketing. After marketing, after 15%, the net is 11,570, which is good. If you looked at this and you said, "Oh man, like your ACOS is 67.56%. That's so much. That's bad." And I'm like, it's not bad if you actually calculated it the right way and took into account everything, which is the entire revenue. You'd realize that it's only 15%. And the reason you got to take in total revenue into account is because I've tried stopping PPC before. I've tried turning it down before, and the second I turn it down, my sales plummet. They go down the drain. I sell like a fraction of what I was selling. So PPC sales are or PPC spend is not only getting me PPC sales, it's directly contributing to my total revenue. So that's Ở đây lý do mà tại sao mình phải cái phần total revenue mình phải biết được, nó rất là quan trọng ha. Tại vì nếu mà chỉ nhìn vào cái phần báo cáo của Amazon mà mình thấy cái tỷ lệ total Acos là tới 65% thì mình khá là bị sốc ha. Và bạn nói là khi mà nhìn thấy cái tỷ lệ Acos, total Acos là 65% là bạn đã muốn tắt chiến dịch quảng cáo luôn rồi, tại vì nó tốn nhiều tiền quá. Mà khi mà bạn tắt chiến dịch quảng cáo như vậy thì sale của bạn nó sẽ đâm đầu xuống đất luôn, nó không có ra sale luôn. Đó cho nên là trong này cái phần cái phần PPC, cái phần chi tiêu cho PPC này á, nó không chỉ gọi là giúp cho mình ra đơn mà nó sẽ đóng góp rất là nhiều vào cái phần tổng doanh thu của mình ha. something you guys definitely got to keep in mind. You need to always calculate this. If you ever see that your ACOS is very high in Campaign Manager, make sure you calculate your actual total ACOS and and confirm that it's actually high and it's not just like the Campaign Manager ACOS is really high, but you might be getting in the back end a lot of organic sales driven by PPC and just blinded by the fact that it says in Campaign Manager that you have a high ACOS. Cho nên khi mà mình thấy cái phần total cost trong cái dashboard của Amazon nó cao ha, nó cao bất thường ha, thì mình nên kiểm tra lại và nên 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 thực hiện cho nó đúng công thức, nó đúng công thức này. Tại vì trong cái báo cáo của Amazon thì nó đã bao gồm luôn các cái organic sale ha. So, hope that you guys start using Total Acos instead of just the Campaign Manager Acos. Rồi đây là nội dung của video này.